Xin chào các bạn. Iraq nằm trong lưu vực của Tigris và Euphrates. Đây là khu vực lưỡng hà, nơi khởi nguồn của nền văn minh nhân loại. Nhưng hiện nay quốc gia này lại đứng trước viễn cảnh khát nước nghiêm trọng. Do đó, vào ngày 18 tháng 1 năm 2025, Tổng thống Abdul Latif Rashid đã có bài phát biểu cho rằng quốc gia của ông đang phải đối mặt với sự suy giảm tài nguyên nước cùng với tình trạng sa mạc hóa và hạn hán ngày càng nghiêm trọng. Câu chuyện nước ở đây không đơn giản chỉ là thiếu hay thừa mà là một vòng luẩn quẩn khủng hoảng. Lũ lụt tàn phá vào mùa mưa, cuốn trôi cả làng mạc, phá hủy hạ tầng. Nhưng khi mùa khô đến, cả một vùng đất rộng lớn lại chìm trong khô hạn. Nông dân không đủ nước tưới tiêu, cây trồng chết dần, còn đất đai hóa mặn. Tình trạng này không phải mới xuất hiện mà ngày càng tồi tệ hơn do tác động kép của biến đổi khí hậu, sự khai thác nước không kiểm soát ở các quốc gia láng giềng và sự bất lực trong quản lý nguồn nước của chính Iraq. Nhìn từ một góc độ khác, nguồn nước tại đây không chỉ là vấn đề về môi trường mà còn là nguồn gốc của những mâu thuẫn cũng như bất ổn. Sự thiếu công bằng trong việc phân chia nguồn nước đã làm gia tăng xung đột giữa các khu vực và làm rạn nứt thêm bức tranh vốn đã đầy chia rẽ. Căn nguyên của sự khô hạn. Từ cách đây hơn 6.000 năm, vùng đất lưỡng hà đã được con người khai phá và phát triển thành một trung tâm văn minh rực rỡ. Với hai dòng sông chảy xuyên suốt lãnh thổ, nơi đây đã trở thành địa điểm lý tưởng để xây dựng các thành phố lớn như Babylon và Nineveh. Người dân thời đó cũng sớm nhận ra tầm quan trọng của nguồn nước, nên họ bắt đầu xây dựng các hệ thống kênh đào và đập nước để tưới tiêu cũng như phục vụ cho nông nghiệp. Những công trình thủy lợi này vừa giúp người dân kiểm soát dòng chảy của hai con sông, lại vừa bảo vệ họ khỏi nguy cơ lũ lụt. Nhờ vào khả năng quản lý nước vượt trội, vùng đất này đã trở thành nơi khởi nguồn của nền văn minh nhân loại. Nhưng sự phát triển ấy không kéo dài mãi mãi. Qua thời gian, các dòng sông bắt đầu thay đổi dòng chảy một cách tự nhiên và những hệ thống thủy lợi cổ xưa dần bị mai một. Lũ lụt xảy ra thường xuyên hơn, gây thiệt hại nặng nề cho mùa màng và cuộc sống của người dân. Đồng thời, sự suy thoái môi trường tự nhiên cũng diễn ra. Trong đó, sa mạc hóa, một hiện tượng mà Iraq vẫn đang phải đối mặt, đã manh nha từ thời cổ đại khi đất đai bị khai thác quá mức và không được tái tạo kịp thời. Các nền văn minh nối tiếp nhau trỗi dậy và suy tàn, nhưng không ai có thể duy trì được sự cân bằng giữa con người và tự nhiên. Tiếp theo, hãy nhìn vào giai đoạn đế quốc Hồi giáo Ả Rập và thời kỳ Trung Cổ. Dưới triều đại Abbasid, với thủ đô đặt tại Baghdad, lưỡng hà một lần nữa trở thành trung tâm của thế giới. Người Hồi giáo tiếp tục phát triển các công trình thủy lợi để phục vụ cho nền kinh tế nông nghiệp thịnh vượng. Nhưng rồi chiến tranh và xung đột liên miên vào thế kỷ 13 đã tàn phá nặng nề hệ thống thủy lợi này. Đặc biệt, cuộc xung đột vào năm 1256 giữa hai giáo phái Sunni và người Shia đã gây ra một trận lụt tàn khốc. Không lâu sau đó, họ bị đế quốc Mông Cổ xâm lược và từ ngày 29 tháng 1 năm 1258, thủ đô Baghdad của triều đại Abbasid bị vây hãm nghiêm ngặt từ mọi phía. Rồi khi các con đê của kênh đào Duzay bị phá vỡ, nước tràn vào thành phố và làm ngập lụt trại của quân đội Abbasid. Cuối cùng, người Ả Rập cũng phải thất thủ sau 13 ngày bị bao vây. Sau đó các kênh đào bị phá hủy hoặc bỏ hoang, trong khi các dòng sông không còn được kiểm soát tốt, dẫn đến lũ lụt và hạn hán xảy ra thường xuyên hơn. Khi bước sang thời kỳ cận hiện đại, Iraq nằm dưới sự cai trị của đế quốc Ottoman và tình trạng quản lý nguồn nước tiếp tục suy giảm. Các công trình thủy lợi không được duy trì và nâng cấp, trong khi dân số ngày càng tăng đã gây áp lực lớn lên nguồn tài nguyên nước. Khi Iraq trở thành một quốc gia độc lập vào thế kỷ 20, những thách thức lịch sử trở thành một gánh nặng khổng lồ. Đặc biệt, một sự kiện có tính ảnh hưởng lớn đến họ cho đến tận ngày nay xảy ra vào thập niên 1970, khi quốc gia láng giềng nằm ở ven sông Tigris và Euphrates là Thổ Nhĩ Kỳ đã tiến hành xây dựng 22 con đập cùng 19 nhà máy thủy điện. Điều đó đã hút cạn 80% nguồn nước của Iraq. Thậm chí đập Ulusu còn làm giảm thêm 56% dòng nước của sông Tigris vào quốc gia này. Nó cũng góp phần làm gia tăng sa mạc và đất hóa mặn ở các đầm lầy phía nam. Cũng trong thời kỳ này, Iran, một quốc gia khác có ảnh hưởng đến nguồn nước của Iraq, đã thực hiện nhiều dự án chuyển hướng dòng chảy từ các nhánh sông nhỏ của Baghdad. Mặc dù không lớn như các dự án của Thổ Nhĩ Kỳ, nhưng các hoạt động trên cũng góp phần làm suy giảm lượng nước sẵn có. Các con sông và nhánh sông nhỏ vốn là nguồn sống cho nhiều cộng đồng ở miền nam Iraq dần trở nên khô cạn. Hệ quả là vùng đất từng được gọi là vườn địa đàng bắt đầu trở nên cằn cỗi. Ngoài ra, Iraq còn phải đối diện với một mối đe dọa khác từ những công trình do chính họ tạo ra, đó là con đập Mosul. Được xây dựng vào những năm 1980 trên sông Tigris,
Ban đầu nó được kỳ vọng sẽ mang lại lợi ích lớn về thủy lợi và phát điện. Tuy nhiên, nền móng của đập lại được xây dựng trên lớp đá thạch cao dễ bị hòa tan khi tiếp xúc với nước, khiến nó luôn ở trong tình trạng nguy hiểm. Bên cạnh đó, địa lý cũng đóng vai trò quan trọng đối với nguồn nước của quốc gia này. Khi nhìn vào bản đồ, ta có thể thấy Iraq nằm ở gần giao lộ của 3 châu lục Á, Âu, Phi, đồng thời bị bao bọc bởi những nước có ảnh hưởng lớn như Iran, Thổ Nhĩ Kỳ, Syria, Jordan, Kuwait và Ả Rập Saudi. Do đó, nó đóng vai trò quan trọng trong thương mại và vận tải. Với các đường bờ biển giáp Vịnh Ba Tư nên họ có thể tiếp cận với các tuyến đường thương mại quốc tế, nhất là trong việc xuất khẩu dầu mỏ. Nhưng vị trí này cũng khiến Baghdad luôn là tâm điểm của nhiều cuộc tranh chấp, xung đột và thậm chí là chiến tranh trong suốt chiều dài lịch sử. Ngoài ra, nếu nhìn vào riêng khu vực của Iraq, bạn sẽ thấy 55% diện tích của quốc gia này là sa mạc. Vì vậy, họ phụ thuộc gần như hoàn toàn vào dòng chảy của Tigris và Euphrates để có nguồn cung cấp nước cho nông nghiệp, công nghiệp cùng với sinh hoạt. Nhưng hai con sông này lại không chỉ thuộc về riêng họ. Chúng bắt nguồn từ phía đông nam Thổ Nhĩ Kỳ với chiều dài 1.718 km, chảy qua Syria 50 km trước khi vào lãnh thổ Iraq tại làng Fit Khabur ở tây bắc vùng Kurdistan. Điều đó có nghĩa là Iraq sở hữu một hệ thống thủy văn tốt nhưng lại ở thế bị động khi các quốc gia ở thượng nguồn, nhất là khi Thổ Nhĩ Kỳ tiến hành xây dựng đập nước và kiểm soát dòng chảy. Đồng thời, những thay đổi tự nhiên và tác động của con người đã khiến dòng chảy của hai con sông không còn ổn định như trước. Lượng nước giảm dần qua từng năm, trong khi chất lượng nước cũng bị ảnh hưởng bởi ô nhiễm và tình trạng bồi lắng. Thậm chí vào mùa khô, nhiều khu vực ở đây phải đối mặt với tình trạng thiếu nước nghiêm trọng, đe dọa đến an ninh lương thực, khiến đời sống của hàng triệu người dân trở nên khốn khổ. Iraq đang khát nước như thế nào? Iraq đang đối mặt với một cuộc khủng hoảng nước lớn nhất trong lịch sử hiện đại của mình, và câu chuyện không chỉ dừng lại ở việc thiếu nước để uống, mà đó là một cuộc khủng hoảng toàn diện bởi nó ảnh hưởng đến mọi khía cạnh của đời sống quốc gia. Đầu tiên, người dân chính là nạn nhân trực tiếp của cuộc khủng hoảng này. Theo báo cáo của Liên Hợp Quốc, 90% các con sông của đất nước bị ô nhiễm và Iraq chỉ có thể đáp ứng 15% nhu cầu nước vào năm 2035. Ở các thành phố lớn như Basra, nơi có dân số khoảng 4 triệu người, nhưng hệ thống cấp nước cũ kỹ không được bảo trì tốt đã khiến nhiều gia đình buộc phải sử dụng nước nhiễm mặn, thậm chí là nước bị ô nhiễm. Điều này một phần đến từ hệ quả của những cuộc chiến để lại. Đó là cuộc chiến giữa Iran-Iraq từ năm 1980 đến năm 1988 và sau đó là chiến tranh vùng vịnh từ năm 1990 đến năm 1991 diễn ra dọc theo con sông Shat al-Arab. Tất cả đã để lại những mất mát to lớn và hậu quả cho đời sau vì các chất độc hại được thải xuống dòng sông, bao gồm cả đạn dược trong nước. Trong thời gian này, họ còn bị áp đặt lệnh trừng phạt khiến Baghdad không thể nhận được nguồn đầu tư để có thể xây dựng lại cơ sở hạ tầng của Basra. Theo cuộc phỏng vấn của Tổ chức Theo dõi Nhân quyền, có 58 cư dân nhận phỏng vấn cho rằng kể từ những năm 1980, người dân ở Basra không thể uống nước hoặc nấu ăn bằng nước máy. Lý do là họ lo ngại vấn đề ô nhiễm và độ mặn trong nước tăng nên chỉ dùng để rửa chén, rau củ, trái cây và vệ sinh. Ngoài ra, để đối phó với điều này, nhiều gia đình dù rất nghèo cũng phải mua nước đã được khử muối và nước lọc được vận chuyển bằng xe tải. Sau đó sẽ được chứa trong bể hoặc thùng chứa cá nhân. Họ cũng chỉ sử dụng nước đóng chai để nấu ăn và uống. Cũng chung tình trạng với Basra, theo chia sẻ của một cư dân Baghdad, họ vẫn phải chi trả các khoản tiền nước như bình thường, nhưng lại tốn thêm một khoản tiền khác để mua nước đóng chai, bởi vì nước máy gần như không thể sử dụng cho các nhu cầu cơ bản. Một dẫn chứng khác về mức độ ô nhiễm là nó diễn ra đỉnh điểm là vào hè năm 2018, khi ít nhất 118.000 người phải nhập viện vì các triệu chứng liên quan đến ô nhiễm nguồn nước. Điều này đã dẫn đến một làn sóng biểu tình khiến 9 người thiệt mạng, nhưng cuối cùng không có một hành động nghiêm túc nào diễn ra để giải quyết cuộc khủng hoảng. Vì vậy, nếu muốn đảm bảo sức khỏe và tính mạng của mình, người dân buộc phải chi thêm tiền để mua nước đóng chai. Đây là một gánh nặng kinh tế không nhỏ trong bối cảnh đời sống ngày càng khó khăn. Ngoài ra, những người Ả Rập đầm lầy hay Awari là một nhóm dân cư bản địa từng sinh sống và phát triển ở vùng đầm lầy qua hàng thế kỷ, nay buộc phải đối mặt với nguy cơ mất đi lối sống truyền thống của mình. Đây không chỉ là mất mát về môi trường mà còn là mất mát về văn hóa và lịch sử. Trong khi việc di cư từ nông thôn đến thành thị cũng sẽ gây áp lực lên các thành phố công nghiệp vốn đã đông đúc. Hơn nữa, thiếu nước cũng là chất xúc tác cho các cuộc bạo lực được nhen nhóm.
thậm chí một viễn cảnh tồi tệ hơn có thể xảy ra nếu tình trạng này cứ kéo dài. Vì hầu hết các đập lớn của Iraq nằm ở nơi có người theo Sunni, nên khi tình trạng hạn hán kéo dài thì những người dân này có thể biểu tình để yêu cầu giảm việc xả nước cho các khu vực ở phía nam đất nước, mà đây lại là nơi sinh sống chủ yếu của người Shiite. Khía cạnh kinh tế cũng không thể bỏ qua khi nông nghiệp là ngành phụ thuộc rất lớn vào nước, lại đang chịu tổn thất nặng nề. Những vùng đất nông nghiệp đầy tự hào ở miền Trung và miền Nam Iraq, nơi từng sản xuất ra lượng lớn lúa mì, lúa gạo và cây trà là, nay trở thành những khu vực khô hạn và không thể canh tác. Theo thống kê, có 37% nông dân trồng lúa mì và 30% nông dân trồng lúa mạch bị mất mùa. Việc này buộc chính phủ phải nhập khẩu lương thực từ nước ngoài, từ đó làm gia tăng thâm hụt thương mại cũng như phụ thuộc vào thị trường quốc tế. Các diện tích được phân bổ cho nông nghiệp ở Iraq cũng đang giảm, dẫn đến tăng độ mặn trên đất và tạo ra một cuộc khủng hoảng rối rắm đe dọa 54% đất canh tác. Tình trạng này có khả năng xóa sổ ngành nông nghiệp cũng như các hoạt động liên quan như chăn nuôi trâu ở đầm lầy Iraq, một khu vực phụ thuộc nhiều vào nước. Và tới nay đã có khoảng 37% hộ gia đình bị mất gia súc, cừu hay dê do không đủ nước cũng như không đủ thức ăn hoặc bệnh tật. Sự khốn đốn còn được đẩy lên đối với người chăn nuôi trâu khi Tổ chức Lương thực và Nông nghiệp Liên Hợp Quốc đã kêu gọi hỗ trợ khẩn cấp cho vùng này. Vì đầm lầy của Iraq là một nơi nghèo nàn cũng như bị ảnh hưởng nặng nề nhất bởi biến đổi khí hậu và thiếu nước. Một khía cạnh quan trọng khác đến từ điểm mạnh và cũng là điểm yếu của quốc gia này, đó là ngành công nghiệp dầu mỏ. Iraq là nhà sản xuất dầu lớn thứ hai trong tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ, chỉ sau Ả Rập Saudi. Nhưng ngành công nghiệp này đã làm trầm trọng thêm sự cạn kiệt nguồn nước, đặc biệt là ở các vùng lân cận Basra, nơi có 2/3 trữ lượng dầu mỏ của Iraq. Và việc khai thác đòi hỏi một lượng nước đáng kể. Đồng thời, các công ty phương Tây cũng đang làm trầm trọng thêm tình trạng thiếu nước và gây ô nhiễm. Với mỗi lần khai thác dầu, các kỹ sư sẽ bơm một lượng nước lớn xuống đất để đẩy dầu lên. Do đó, mỗi thùng dầu sẽ có tối đa 3 thùng nước được bơm xuống. Và nghịch lý này dẫn đến việc xuất khẩu dầu tăng trưởng, trong khi mực nước giảm đáng kể. Điều đó đã khiến các vùng lân cận trở nên khô hạn, cũng như gia tăng sự suy thoái môi trường. Không chỉ vậy, cảnh quan tự nhiên của Iraq cũng đang thay đổi theo chiều hướng tiêu cực. Những con sông từng được xem là huyết mạch của đất nước giờ đây đang dần cạn kiệt. Nếu ngày xưa, tiếng con sông Tigris gầm rú vang vọng khắp thành phố, thì hiện nay dòng chảy của nó đã giảm đến mức người ta chỉ có thể nhìn thấy lòng sông hẹp. Hình ảnh dòng sông Euphrates rộng lớn một thời giờ đây đã bị thay thế bởi những lòng sông khô cạn và đầy bụi cát. Cho đến vùng đồng bằng Lưỡng Hà, một trong những cái nôi của nền văn minh nhân loại, từng là nơi trù phú bậc nhất thế giới, hiện nay cũng dần bị sa mạc hóa. Hạn hán kéo dài và quản lý đất kém đã dẫn đến suy thoái đất đáng kể, ảnh hưởng đến hơn 39% đất của Iraq. Bên cạnh đó, những vùng đầm lầy ở miền Nam từng được UNESCO công nhận là di sản thế giới, nay chỉ còn là cái bóng của chính mình. Khi nước từ các con sông bị chặn hoặc giảm lưu lượng, nó sẽ không còn nhận đủ nước để duy trì sự sống. Điều ấy dẫn đến sự suy giảm nghiêm trọng của đa dạng sinh học, ảnh hưởng đến các loài chim di cư, cá và động thực vật bản địa khi chúng bị mất đi môi trường sống. Nó còn khiến hơn 70% diện tích đầm lầy trở thành sa mạc và 20% đã được chuyển đổi thành cánh đồng nông nghiệp, làm cho diện tích đầm lầy bị thu hẹp lại chỉ còn khoảng 10%. Cùng với những vấn đề nêu trên, biến đổi khí hậu đang làm tình hình trở nên nghiêm trọng hơn. Nhiệt độ ở Iraq đang tăng nhanh, làm tăng tốc độ bốc hơi nước từ các con sông và hồ chứa. Lượng mưa ít đi và không đủ để bù đắp lượng nước đã bị mất, dẫn đến hiện tượng sa mạc hóa đang lan rộng, đe dọa trực tiếp đến nông nghiệp và đời sống sinh hoạt của người dân. Bụi mịn từ các khu vực khô cằn gây ra hàng loạt vấn đề về sức khỏe, từ bệnh về hô hấp đến các bệnh mãn tính khác, nhất là ở trẻ em và người già. Khi nước trở thành công cụ chính trị. Hiện nay, nguồn nước từ hai con sông chính là Tigris và Euphrates đang bị kiểm soát phần lớn bởi Thổ Nhĩ Kỳ ở thượng nguồn, và nước đã trở thành một lá bài chiến lược được các quốc gia láng giềng sử dụng để gia tăng sức ảnh hưởng lên Iraq. Đầu tiên phải hiểu rằng Iraq không giống những quốc gia có nguồn nước phong phú tự nhiên từ mưa hay các hồ nội địa lớn. Nguồn nước chính của họ phụ thuộc gần như hoàn toàn vào hai con sông lớn là Tigris và Euphrates. Điều đó có nghĩa là Baghdad phải phụ thuộc hoàn toàn vào quyết định của các quốc gia ở thượng nguồn và không thể nắm quyền kiểm soát dòng chảy. Còn về phía Thổ Nhĩ Kỳ, với vị trí thượng nguồn chiến lược, họ đã nhận ra tầm quan trọng của nguồn nước đối với các quốc gia ở hạ lưu.
Do đó, thay vì coi nước là tài sản chung của khu vực, thì quốc gia này sử dụng nó như một công cụ chính trị để gia tăng ảnh hưởng cũng như kiểm soát dòng chảy theo cách có lợi nhất dành cho mình. Một trong những ví dụ rõ ràng nhất là việc xây dựng dự án Đông Nam Anatolia. Nó bao gồm việc xây dựng 22 con đập cùng 19 nhà máy thủy điện dọc hai con sông gần biên giới Syria và Iraq nhằm mục đích khai thác thủy điện, phát triển nông nghiệp và công nghiệp trong khu vực. Nhưng đằng sau những mục tiêu kinh tế là một chiến lược địa chính trị rõ ràng, nhất là sự ưu tiên trong việc kiểm soát dòng chảy của sông Tigris, cùng tạo ra những ảnh hưởng trực tiếp đến Iraq và cả Syria. Người ta ước tính rằng các dự án này đã làm giảm 80% nguồn cung cấp nước của Iraq dọc theo hai con sông từ năm 1975. Trong đó, riêng đập Ulusu trở nên đặc biệt hơn vì nó là con đập lớn nhất của dự án. Tuy nhiên, sau khi hoàn thành, nó đã gây ra sự sụt giảm mạnh lưu lượng nước chảy xuống Iraq. Ngoài ra, dự kiến nó còn làm giảm thêm 56% dòng nước từ sông Tigris vào lãnh thổ quốc gia này, từ đó có khả năng gây áp lực lớn hơn lên nông nghiệp và môi trường tự nhiên, góp phần làm tăng sa mạc hóa và đất mặn ở các đầm lầy phía Nam. Nhưng đây không phải là hành động vô tình, khi Thổ Nhĩ Kỳ đã sử dụng dòng nước như một đòn bẩy trong các cuộc đàm phán chính trị với Iraq nhằm đưa ra những yêu sách về quyền lợi kinh tế và chính trị để đổi lại việc tăng lưu lượng nước chảy xuống hạ nguồn. Trong đó, Ankara đã đưa ra các chính sách về việc giảm giá dầu để lấy nước. Hành động này khiến Baghdad trở thành quốc gia bị phụ thuộc vào nguồn nước từ bên ngoài, và chính điều đó cũng khiến họ rơi vào thế yếu trong các cuộc đàm phán. Ngoài ra, vào tháng 4 năm 2024, cả hai nước đã cùng ký một thỏa thuận để cải thiện việc quản lý nước ở hai con sông. Nó bao gồm việc hợp tác để tăng cường quản lý và trao đổi chuyên môn trong các hệ thống cũng như kỹ thuật tưới tiêu, đồng thời đưa ra tầm quan trọng trong việc ngăn chặn các vấn đề về nguồn nước đang trở nên tệ hơn và đảm bảo việc chia sẻ nguồn nước cho Baghdad. Nhưng hành động cụ thể của thỏa thuận này vẫn chưa có sự chuyển biến rõ ràng. Không chỉ Thổ Nhĩ Kỳ, Iran cũng tham gia mạnh mẽ vào cuộc chơi nước này. Các con sông nhỏ như Dizala hay Karun, vốn là nguồn nước quan trọng ở miền đông và nam Iraq, đã bị Tehran kiểm soát thông qua việc xây dựng các con đập lớn. Trong đó, đập Daryan trên sông Dizala đã làm giảm nghiêm trọng lượng nước chảy về Iraq, khiến các khu vực ở tỉnh Dizala và Baghdad rơi vào tình trạng thiếu nước trầm trọng. Cũng giống với Ankara, Tehran sử dụng nước như một công cụ để gây áp lực lên chính trị. Trong một số trường hợp, quốc gia này đã giảm lưu lượng nước chảy vào Baghdad để buộc chính phủ Iraq phải nhượng bộ trong các cuộc đàm phán thương mại hay an ninh. Cụ thể, chính sách của Iran là ưu tiên tiếp cận nước cho công dân của mình. Điều này đã làm gia tăng sự căng thẳng giữa hai quốc gia và đặt Iraq vào một vòng xoáy địa chính trị khó thoát khi phải đối phó với áp lực từ cả hai phía Đông và Bắc. Mỗi khi căng thẳng giữa Iraq và các quốc gia láng giềng gia tăng, nguồn nước luôn là một yếu tố bị đem ra làm công cụ ngã giá. Không chỉ có hai nước láng giềng, chính quyền khu vực Kurdistan nằm ở phía Bắc và kiểm soát phần lớn dòng nước của Iraq đã đe dọa sẽ cắt nguồn cung cấp nước do bất đồng chính trị với chính quyền trung ương Baghdad. Như vào năm 2018, họ đã cắt dòng chảy đến các tỉnh phía Nam sau khi Iran giảm nguồn cung cấp nước cho sông Giáp nhỏ. Ngoài ra, người quốc còn cho thấy tầm nhìn chiến lược của mình. Để giải quyết tình trạng khan hiếm nước trong tương lai, họ đã thông qua dự án xây dựng nhiều ao trên khắp khu vực thay vì xây dựng đập với chi phí lớn. Bên cạnh việc biến nguồn nước trở thành công cụ chính trị, thì nó còn trở thành công cụ chiến tranh. Điển hình là vào năm 2014, khi Iraq chiến đấu với nhà nước Hồi giáo tự xưng, nguồn nước đã trở thành vũ khí để lực lượng này đối đầu với chính phủ Baghdad. Khi chiếm được con đập Fallujah vào tháng 4, họ lập tức đóng cửa lũ và giữ nước của sông Euphrates ở trong hồ chứa. Điều này làm giảm lưu lượng nước đến Baghdad và các trung tâm nông nghiệp ở miền Trung và miền Nam. Hơn nữa, mức nước ngầm phía sau con đập dâng cao đã làm ngập lụt các trụ sở của chính phủ, cũng như các đơn vị quân sự ở bờ hồ chứa. Một hành động thiếu nhân đạo khác là khi các cơ sở đóng quân của lực lượng này sắp ngập, họ đã chọn xả nước qua một kênh tưới tiêu vào một thung lũng trong 2 ngày. Việc này gây nên một trận lụt lớn trên diện tích 200 km2, làm ngập các vùng lãnh thổ cách đó 100 km và khiến thành phố Abu Ghraib chìm trong nước đến 4 mét. Vụ việc khiến 60.000 người mất sinh kế và phải di rời, cùng khoảng 10.000 ngôi nhà bị phá hủy. Khi nước không phải sự ưu tiên số 1. Có thể thấy khả năng đàm phán của chính phủ khá yếu kém khi cả Thổ Nhĩ Kỳ và Iran đã tiến hành xây dựng các đập mới và những dự án thủy lợi, nhưng bỏ qua quá trình tham vấn với Iraq. Chính quyền Baghdad cũng không đạt được nhiều thành tựu trong việc đàm phán với các quốc gia láng giềng để chia sẻ nguồn nước công bằng hơn.
Trước những hành động của hai người hàng xóm, thay vì thúc đẩy các thỏa thuận song phương hoặc tìm kiếm sự can thiệp của các tổ chức quốc tế, thì chính phủ lại phản ứng một cách bị động và đổ lỗi. Họ thiếu những hành động quyết liệt cùng khả năng vận động chính trị để bảo vệ quyền lợi của mình. Thái độ này không chỉ khiến Iraq mất đi vị thế trên trường quốc tế mà còn làm suy yếu sự ổn định trong nước khi người dân ngày càng mất niềm tin vào năng lực của chính phủ. Hơn nữa, việc đầu tư vào cơ sở hạ tầng quản lý nước, bao gồm các hồ chứa, đập và hệ thống tưới tiêu hiện đại, dù là điều cần thiết nhưng nó đòi hỏi nguồn vốn lớn cũng như sự ổn định chính trị. Tất cả những điều đó Iraq đều đang thiếu. Không dừng lại ở đó, sự yếu kém trong quản lý còn thể hiện rõ trong việc phân phối nước. Ở nhiều khu vực, đặc biệt là miền Nam Iraq, người dân thường xuyên không có nước sạch để sử dụng. Các chính sách ưu tiên phân bổ nước cho những khu vực công nghiệp hoặc thành phố lớn đã khiến vùng nông thôn bị bỏ lại phía sau. Hơn nữa, mối quan hệ giữa cơ sở hạ tầng yếu kém và khan hiếm nước cũng có sự kết nối với nhau. Trong đó các đập của Iraq đều không có khả năng lưu trữ một lượng nước quá lớn. Chẳng hạn đập Mosul chỉ có thể chứa tối đa 11,1 tỷ mét khối, còn đập Dukan chỉ có thể chứa khoảng 6 tỷ mét khối và đập Hamrin thậm chí còn ít hơn với khoảng 2 tỷ mét khối. Đồng thời, sự kết hợp của các cuộc xung đột, tham nhũng, quản lý yếu kém và tranh chấp chính trị cũng khiến cuộc khủng hoảng này càng thêm trầm trọng khi mà nhiều khoản ngân sách dành cho các dự án phát triển và bảo trì hạ tầng nước đã bị thất thoát. Một yếu tố nữa là sự phụ thuộc quá mức vào dầu mỏ. Iraq là một trong những quốc gia có nguồn tài nguyên dồi dào nhất thế giới và điều này đã khiến chính phủ tập trung hầu hết nguồn lực vào lĩnh vực đào múc xúc bán. Thay vì đa dạng hóa nền kinh tế và đầu tư vào các lĩnh vực thiết yếu như nước hay nông nghiệp, thì họ lại dành phần lớn ngân sách để phát triển ngành dầu khí. Mặt khác, quốc gia này còn thiếu sự đầu tư vào các chương trình giáo dục cộng đồng để nâng cao nhận thức về tầm quan trọng của việc tiết kiệm nước. Trong khi nhiều quốc gia khác đã triển khai các chiến dịch lớn nhằm khuyến khích người dân sử dụng nước một cách hiệu quả hơn, thì Iraq vẫn chưa có những bước đi cụ thể trong lĩnh vực này. Theo thống kê, nếu mức tiêu thụ nước trên đầu người mỗi ngày trên thế giới là 200 lít, thì riêng ở đây con số đã lên đến 392 lít. Nó tạo nên một nghịch lý, đó là thiếu nước nhưng lại tiêu thụ quá nhiều, từ đó gây ra lãng phí. Một số ý kiến cho rằng thái độ dửng dưng và tâm lý đổ lỗi của chính phủ Iraq được coi là bắt nguồn của vòng luẩn quẩn, khi các quan chức thường xuyên nhấn mạnh tình trạng hiện tại là hậu quả của nhiều thập kỷ chiến tranh và quản lý yếu kém từ các chính quyền cũ, nên họ chậm chạp trong việc giải quyết triệt để. Nhìn chung, một quốc gia khan hiếm nước như Iraq rất dễ bị tổn thương trước các cuộc khủng hoảng chính trị và xã hội. Sự bất ổn này không chỉ gây hại cho họ mà còn có thể lan ra toàn khu vực, tạo nên những căng thẳng mới, cũng như làm suy yếu nỗ lực hòa bình ở Trung Đông. Trên đây là tình hình hạn hán trầm trọng mà Iraq đang phải đối mặt. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.